song ca cùng lên. Thời chiến ngầm tràn loạn ly quán hờn, giặc thu gieo bao khổ sầu, thương muôn dân đêm mong nhà nhà cùng nó ấm, suy tư tính phương nào cho đất mẹ trời Nam sáng tươi. Kìa, Ngọc Trần Hoàng hậu. Trời Lạm Sơn sương sương nhỏ giọt, sao mình không chẳng an giấc đẹp, mà lại thẫn thờ trần trọc dưới trăng khuya. Ngọc Trần ơi, trước cảnh biến loạn thế này, ta không tài nào an giấc được. Hoàng hậu ơi, thế giặc mình như hùm béo hồ bao, liệu phương nào đánh đuổi hùng nô? Việc quốc trường đồ cờ quá lòng dơ, chẳng nỡ khoanh tay mà trơ mặt ngó. Quá có điêu tàn trước giặc dẫm lăng, làm sơn tất gia sâu dần nước, đi bước tiền nhân khúc quân hành. Sắc son ghi đầm câu thề, núi Lam chiến địa quái hùng,
đêm trùng ngóng trong nơi xa mờ, chờ mong non sông khai hoàng. Ái khanh luôn chu toàn, hoa lá khoe hương ớt ngay canh trường. Đường biên cương dầm ngàn gian nguy, ngày tháng ẩn trú nơi rừng thiêng. Ái hậu, đêm sắp tàn sương rơi nặng hạt, nàng hãy vào trống ngơi nghỉ. Đã độc cảm sắc cánh bấy lâu, nơi đâu có ngài là? Là có Ngọc Trần Hoàng hậu. Kìa, sao trong chúa không có điều chi lo lắng? Ngọc Trần ơi, khi ta vừa chợp mắt thì dẫn bên tai có tiếng quai vọng lại bảo ta rằng: điểm ứng báo như thế nào xin minh công cho Ngọc Trần được rõ. Nếu ta bằng lòng hiển dâng thê thiếp cho ngài thì cuộc khởi nghĩa sẽ giúp ta toàn thắng. Vì mộng ứng thế mà ngài chịu nặng tâm tư. Phải, làm sao ta có thể mở lời với các nàng thế tử? Bình Định Dương, người ngồi ngồi cửu ngủ, bao con dân sống thắt trong cậy ở nơi chàng, để cho ngài khỏi nát dạ bàng hoàng. Ngọc Trần Hoàng hậu nguyện hiến thân mình tế lễ. Ái hậu, ta thay mặt muốn dâng cảm tạ ơn nàng. Minh công, xin ngài hãy đứng lên, đừng làm thế mà thiếp thần cảm gắt tội. Ái hậu, ta thể thay muôn dân dòng tay thành tâm thủ lễ, tam bái trao phu nhân hồng nhan cần quốc anh thơ. Chẳng dừng lòng mà lo cho nước dân sang hà. Ngọc Trần nguyện hy sinh lòng trung trinh sử sanh lưu truyền. Cùng bên nhau bao khó khăn ngọt bụi sớt chia, đồng sanh tâm bên thanh hoàng, chứng tri tất lòng dẫm trường giang khổ. Từ thành Nghệ An đến Hưng Nguyên muôn vàng hiểm nguy, hoàng núi vùng ngoài sông.
gió qua mây khắp trời xa, nước dần mai trong lòng ta. Nhói lòng xót xa ai khanh gửi thân gieo mình sông sâu. Ngày đêm heo hắt bên màn tìm nhau trong giấc nam kha. Ngọc Trần ơi gương đời nàng chối rằng, vì nước xa thân mình tê lệ thần linh. Khi xưa vua Lý nhờ vợ chồng hàng giàu là Vũ Phúc Tử quân sống thiên phù mà làm nên đại. Lý Thường Kiệt nhờ tiên thần mách bao tuyệt tác thi ca phá giặc đông xâm loạn. Ngọc Trần nàng ơi, ta chúa xót nghẹn lời, sẽ không giống phụ tâm lòng trung trinh của ai thế. Muôn đời bia sử lưu truyền, Ngọc Trần hoàng hậu sáng ngời nước non. Hồn về ngắm cảnh xa ngàn đường theo mây gió, đổ hòa nghĩa quân. Nguyên Lâm, con của mẹ, đồng giọng về đất mẹ quê cha, lại vĩnh biệt hoàng gia, cầu đại nghiệp trường tồn mãi mãi. Ngọc Trần hoàng hậu, xin dính hoàng hậu, hoàng hậu, hoàng